Để tiếp theo chương trình, thế là chúng ta đã trải qua mùa đông giá buốt, những khoảng thời gian, những khoảng lặng của không gian, buổi sáng mở cánh cửa. Xuân đã tràn vào rực rỡ trong khí sắc của đất trời, ta như nghe gió tiếng xuân gọi vào chặng đường đầu tương lai hứa hẹn. Mời quý vị thưởng thức giọng đơn ca nữ ngọt ngào, sâu lắng với bài hát Thì Thầm Mùa Xuân, sáng tác Ngọc Châu qua phần thể hiện của chị Thanh Vân đến từ tổ liên gia số 4. Xin kính mời quý vị cùng thưởng thức. Chùa đón xanh mướn man, từng hạt mưa long lanh rơi mùa xuân. Và trong ánh mắt lấp lánh lời yêu thương ngập ngừng. Mùa xuân đã đến bên này, và mùa xuân đã đến đây thì thầm. Dù kề vuốt tóc em và đời em